Xin chào cả nhà. Hôm nay món gỏi rau muống bếp Mama Hoa mang đến cho cả nhà mình cùng xem và chia sẻ cho nhiều người cùng xem nhé. Xin cảm ơn cả nhà. Đầu tiên để làm được món này, chúng ta chuẩn bị một củ rưỡi tỏi. Đập tỏi ra và lột vỏ. Sau khi lột, chúng ta chia số tỏi này ra. 1/3 chúng ta giã nhuyễn với 2 trái ớt và 2/3 chúng ta bằm. Chúng ta làm hỗn hợp tỏi, ớt và gia vị để trộn gỏi. Phải giã thật nhuyễn như thế này là được. Rau muống chỉ lấy cọng, bỏ lá. Rau răm rửa sạch, chỉ lấy lá. Chúng ta cho một muỗng tỏi băm vào ướp thịt và phần tỏi còn lại để phi, trộn gỏi và chiên thịt, và phần dầu đó để chúng ta chiên thịt. Nửa muỗng tiêu, một muỗng đường phèn và một muỗng rượu ngũ vị hương. Cuối cùng là chúng ta cho một muỗng nước tương. Đun nóng chảo, cho một muỗng dầu vào. Phi hết cái phần tỏi hồi nãy chúng ta chừa lại, phi vàng. Sau khi tỏi vàng, vớt tỏi ra và dùng để nguyên chảo, đừng tắt bếp. Cho thịt vào chiên. Sau khi chiên, cho hết phần nước ướp vào và dùng nửa chén nước để tráng dụng cụ trộn thịt. Nấu đến khi nước cạn hết là được. Wow, bây giờ mùi thơm đã ngạt ngào rồi. Đây là phần tôm chúng ta hấp hay là luộc chín rồi lột vỏ. Cái cách lột vỏ như thế này, các bạn cùng quan sát nhé. Lột chừa đuôi tôm, đầu tôm lột và lấy phần ruột tôm bỏ. Lột vỏ chân tôm. Tôm đã được lột vỏ và thịt sắc sợi. Và chúng ta tiếp tục qua công đoạn xử lý rau muống. Cho một muỗng muối vào 1 lít nước và 2 muỗng nước cốt chanh. Dập hết rau muống, chúng ta cho vào vòi nước và bóp cho rau nó vỡ ra và xả bỏ đi 3 lần nước như thế. Vớt rau muống lên để ráo, cho vào 2 muỗng nước cốt chanh và trộn đều. Bây giờ là đến khâu cuối cùng, chúng ta trộn gỏi. Trước khi trộn thì chúng ta phải chắc hết cái nước trong cái rau muống hồi nãy mình đã trộn nước cốt chanh. Tiếp đến chúng ta cho từ 2 đến 3 muỗng nước mắm vào hỗn hợp tỏi, ớt. Cả nhà mình ơi, có thấy đói bụng không? Giờ thì món gỏi rau muống hạt điều chúng ta sắp hoàn thành rồi. Chỉ còn bước cuối cùng là chúng ta trộn tất cả các thứ đã chuẩn bị vào thôi. Nam thanh nữ tú của nhà mình ơi, không có ai vụng về cả. Hãy vào bếp và làm theo Mama Hoa nhé. Còn chần chờ gì nữa, hãy đăng ký theo dõi bếp Mama Hoa và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi.
để tất cả mọi người ai cũng là đầu bếp xịn sò cho gia đình của chúng ta. Có Mama Hoa bên cạnh thì đường đến với bếp là chuyện nhỏ. Giờ thì món rau muống đã hoàn thành, chúng ta cho ra dĩa thôi nào. Ai mà chồng bỏ chồng chê, làm dĩa gỏi rau muống hạt điều được như vậy là chồng mê ới già. Ai bị vợ cứ phàn nàn làm dĩa gỏi rau muống hạt điều là vợ bàng hoàng tỉnh ra. Ta nói cọng rau muống nó chua chua ngọt ngọt giòn giòn, hạt điều nó bùi bùi béo béo, miếng thịt và con tôm thì nó ngọt cay cay, ngon ngất ngây. Chúc cả nhà thực hiện thành công và đừng quên để lại một like cho bếp. Và nhớ đón xem mì gói xào hải sản ở video sau. Mến chào cả nhà, xin cảm ơn và hẹn gặp lại.